Hồng Vân và Quốc Thuận. xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Kính thưa quý vị, chương trình Vợ chồng son hân hạnh nhận được sự đồng hành cùng với nhãn hàng Sâm Nhung bổ thận Trung ương 3 trị chứng thận hư, thận yếu. Trong thời gian một năm mấy em rất là buồn, là vừa sự nghiệp, vừa kinh tế và mình vừa chia tay người yêu nữa, cho nên ra là lúc đó các anh chị đang rất là cô đơn, là rất là buồn và rất hụt hẫng, thì lại gặp chàng trai này. Và bây giờ để mở đầu cho chương trình Vợ chồng son, Quốc Thuận xin mời quý vị chúng ta hãy cùng dành một tràng pháo tay và thật nô nức để cùng chào đón cặp vợ chồng đầu tiên. Trời ơi. Thôi bây giờ chào Khánh Chi. Chào kính thưa Khánh quý Chi, vị. xin nhìn bên này. Khánh Chi đây nè. Anh đây là Phi Hùng. Đó, Anh đừng nói anh thích chồng em. Nói nghe này Chi, anh Bin á thì không biết là sao, nhưng mà yêu màu hồng và mê màu tím. Hiểu đó chị. Thì đó em Giới tính thứ ba. hiểu rồi. Trời ơi. Song tính. Tàn ác ghê lắm. Hai đứa con rồi đó. 2 đứa con rồi. 6 đứa con. Giới tính thứ ba vẫn là giới tính thứ ba. Cái vấn đề của con cái đây nó không có chứng minh được là mình giới tính như thế nào. Vậy hả? Em thấy anh khen em mà tự nhiên anh nhìn chồng em một cách say đắm. Chính Là xác. khi người ta hay giả bộ cũng thích em giả bộ, hiểu không? Trời đất ơi, tôi quán tính là tại vì đẹp quá cho nên là tôi lỡ tôi nhìn rồi thôi mà, đúng không? Đó, nhìn bên đây. Thôi bây giờ không nhìn nữa, nhìn đây luôn nè. Xin chào hai vợ chồng. Còn bây giờ xin mời hai bạn giới thiệu về mình. Anh giới thiệu trước đi. Em tên là Trần Phi Hùng, năm nay em 31 tuổi và công việc hiện tại là manager cho bà xã em. Và hiện tại hai vợ chồng em đang sống ở Sài Gòn. Mời công chúa. Em là Khánh Chi, năm nay em 24 tuổi, ngược lại. 24 tuổi ngược lại mọi người ơi, mọi người sao ơi. hiểu. Công việc Khánh Chi là ca sĩ, Ca sĩ, rồi ngoài công việc ca sĩ còn làm thêm vợ gì? của anh Hùng. Quốc Thuận rất là muốn biết cái Đó, lần cái lần đầu tiên của Khánh Chi với ông xã là ở Lần đâu? đầu tiên của em ở trên Đà Lạt. Là sao? Lần đầu tiên gặp nhau trên Đà Lạt hả? Cái lần đầu mà trên tiên. Đà Lạt là lần đầu cái gì? Trời, em nghĩ là em tưởng anh hỏi cái vụ kia kìa. Là cái Em ơi, tại sao em nghĩ anh trần tục như vậy? Tại sao vào đầu câu chuyện mà em lại hỏi, em tưởng tượng là anh hỏi em cái câu đó Anh liền. ơi, em xem rất nhiều số, em thấy anh cặp nào anh cũng hỏi về vấn đề đó. Em tưởng là anh hỏi vấn đề đó, tại vì em thấy anh rất thích về vấn đề đó nên em mới trả lời vấn đề đó. Đó là cái anh Bin là không có thích mà là thèm khát. Anh bị thiếu thốn này, với lại anh nói chuyện không có rõ ràng, đúng không? Đúng rồi. Chứ ta hỏi là lần đầu tiên là các bạn gặp nhau ở đâu? Không có chữ gặp nhau nha. Có không? Hồi nãy Không không gặp có nhau. chữ Không gặp hề. nhau. Không hề có chữ gặp nhau luôn. Vậy lỡ rồi nói luôn đi em. Đà Lạt đồi núi chớp chuông, Đà Lạt trời mấy Hai. trong xanh. Cái này nghĩa chắc là- để em kể đi. Lãng mạn lắm đúng không? Chút quốc à? lúc đó là quen nhau khoảng 2 tháng. Khoảng gần 3 tháng. Thì bữa đó bà xã em có cái MV quay ở Đà Lạt. Đó, tức là Nói chung ra để em kể. Hai đứa quen nhau, gặp nhau ở Sài Gòn. Nhưng sao Phi Hùng nãy chồng em nói gì nhưng mà chất quất à? hẹn lên trên đó rồi thì bản thân em mình cứ nghĩ là đinh ninh chắc lên trên đó là mình sẽ được. Nhưng mà cuối cùng lên trên đó cũng lại hẹn là Đâu có hẹn đâu anh, hẹn bữa sau thôi chứ đâu có hẹn đâu. thì em cứ hẹn là cứ bữa sau mà Nhưng- tức là gần 1 tuần trời cứ Nhưng mà- hẹn. Em hẹn anh cuối tuần đó hả? Chị hẹn hò đó chị, tại vì là sáng sớm 6 giờ phải dậy make up, quay tới khuya luôn. Em hỏi chị sức khỏe ở đâu mà mình suy nghĩ tới chuyện tới cái ngày cuối cùng mới không hẹn nữa. Bà xã em tức là hẹn ngay từ đầu đến bây giờ, đến thời điểm hiện tại bây giờ là cái chuyện đó cũng hẹn. Cái chuyện đó cũng hẹn luôn. Hẹn luôn. Công việc Khánh Chi bây giờ làm shop thời trang, sáng là ngủ dậy livestream mấy tiếng đồng hồ thì nghỉ ngơi, xong rồi có bữa tối nào mà không đi hát hay không đi quay thì tối phải live thêm buổi nữa, 3 tiếng, 2 buổi là 6 tiếng. Trời ơi. Live xong rồi buông ra là mệt rồi mà thay 7-80 cái đầm. Hỏi còn sức đâu nữa mà tôi suy nghĩ chuyện khác. Cho nên hẹn đúng Em không? phải hẹn thôi, em phải đành lỗi hẹn chiều nay. Thứ này là sự thật là có khi cả tuần em còn không được nữa chứ đừng nói là một lần. Có ghi sổ nợ không? Bây giờ sổ nợ giờ nó chồng chất luôn á chị. Nếu mà tính ra mà trả nợ cho em thì chắc là phải trả trong mấy tháng, mà ngày nào cũng làm thì mấy tháng mới hết được. Em ác thiệt luôn á Chi. Phi Thiệt Hùng. nhìn em như cái ly kem dâu vậy á. Trời Người ta muốn ơi, ăn mà em cho người ta ăn kiểu sao được. Mà tâm địa giống như ly chè đậu đen vậy đó. Mới đầu thì sao không được, nhưng mà khi mà đã sống vợ
chồng với nhau một năm mấy rồi thì cái vấn đề đó nó hạn chế lại, nó sẽ tốt hơn. Chứ mà thường xuyên quá nó bị chán nhanh. Cho nên hẹn hoài đúng Em không? phải hẹn thôi. Em hẹn á. Rồi bây giờ Em quay phải trở hẹn. lại lần đầu tiên coi như là Phi Hùng gặp Khánh Chi là ở đâu? Hôm đó là bé mà lái xe hơi cho Khánh Chi á, là đi nhậu. Bé đó là vừa lái xe hơi và vừa chỉnh nhạc cho Khánh Chi đi hát luôn. Mới nhắn cho Khánh Chi một tin là chị nhờ ai chở chị rồi chỉnh nhạc giùm cho chị luôn nha. Thì mình suy nghĩ không biết mình nhờ ai, thì mới nhắn cho một đứa em. Thì bé nó mới nói là em có ông anh ở dưới Vũng Tàu rất là thân, mà em hẹn ảnh là hôm nay ảnh lên chơi với em. Bây giờ nếu mà em chỉnh nhạc cho chị cho em dẫn ảnh theo nha. Cái lúc đó thì Khánh Chi thực sự là đang sống cô đơn, mới chia tay người yêu trước là được một năm mấy. Qua đón thì thấy hai người đi ra, thấy cái to cao, thấy cái mặt cũng sáng sủa. Nói chung ra là mình thấy anh này nhìn mình hoài. Nhìn từ đầu tiên đã nhìn rồi. Cái ra hát xong cái em nói thôi gì đi ăn đi rồi về. Ba người đi ra ngoài Bùi Viện, uống hết chai xong uống thêm chai nữa, xong uống thêm chai nữa, uống xong say hết thì mới đưa về thì lúc đó rồi là bắt đầu mới cho xương thở nhau. Là từ hôm đó Biết nhau từ hôm đó bắt đầu về là hai đứa nhắn tin sáng đêm. bạn này đầu tiên mà gặp Chi một cái là cái cảm xúc em làm sao? Kiểu như là người ta gọi là tiếng sét ái tình á. Tức là em Nhìn bị một sét cái là luôn. thích liền luôn. Mà thực ra là bản thân em á không uống được bia. Không uống được bia rượu là em không uống được, mà hôm đó em uống rất là nhiều luôn. Em bị tiếng sét ái tình á Dạ. là do đâu? Cái body đẹp quá, bữa đó mặc đồ đi hát rất là sexy. Em cũng có tà ý từ ngay lúc đầu luôn, dễ sợ thiệt chứ. Có ý thôi chị, em có tà đâu chị. Đó, chị sao chị rất khoái cái miệng của Chi nha. Chi nói cái miệng có duyên lắm. Chúng chiếm hả chị? Dễ thương lắm. Nhưng mà nói chuyện á, anh có cảm giác như em hay bị lớn tiếng đó Chi. Em nói to lắm. Em với mẹ em nhà nói chuyện rất là to. Vậy hả? Người ngoài ta đi ngang ta tưởng là gây lộn, nhưng mà thật sự không có gây lộn. Trước Chi là em đã có bồ chưa? Dạ, Có yêu ai chưa? Trước đó thì có. Thì nói chung là cái thời gian mình đi học, mình đi làm ở phía ngoài thì tất nhiên là mình phải có Là bồ. có người yêu rồi. Dạ. Nhưng mà khi em gặp Chi rồi thì em thấy là Chi có khác biệt với tất cả những người yêu của em không? Chính xác. Em thấy là gần như là khác hoàn toàn. Em thích về em là thẳng là tính, không có lòng vòng, bất cứ một cái chuyện gì á giải quyết xong là thôi. Và cái thứ hai nữa là dễ thương, đẹp, biết quan tâm và yêu thương gia đình em. Lần đầu tiên mà vợ em về thăm ba mẹ ruột của em á, thấy ba má làm thì cũng sắn tay sắn chân, mặc dù là ca sĩ nhưng mà vẫn Nhào vô làm. sắn tay áo nhào vô làm. Ba mẹ cũng không cho nhưng mà vẫn làm. Ngay từ cái lần đó thì em xác định là đây sẽ là cái người vợ tương lai của em. Là trước đó là Chi có chia sẻ là Chi đang rất là buồn, rất là cô đơn. Trước đó em chia Vì- tay một với là người yêu em năm mấy 2 năm. Và ngoài cái việc là em chia tay với người yêu thì em còn gặp phải một cái vấn đề gì không để khiến cho em trong cái tâm trạng là buồn phiền như vậy? Sau khi live show, nếu em được chọn lựa của em, khi bắt đầu em làm gái về 2 năm sau em tổ chức cái live show đó thì em mới bị thất bại cái live show đó, em lỗ gần 2 tỷ. Sau khi thất bại cái live show đó thì em với là người yêu em mới chia tay. Trong thời gian 1 năm mấy em rất là buồn, là vừa sự nghiệp, vừa kinh tế và mình vừa chia tay người yêu nữa. Cho nên ra là lúc đó Khánh Chi đang rất là cô đơn, là rất là buồn và rất hụt hẫng thì lại gặp chàng trai này. Nhưng mà cái điều gì mà làm cho em cảm thấy là em yêu cái chàng trai này? Đầu tiên quen nhau tìm hiểu cái tiền đó, và em nói thiệt với anh luôn, tất cả mọi người nhìn vô nghĩ là em rất là giàu, nhưng ngay cái thời điểm này thật sự là thời điểm em khó khăn nhất. 7-8 tỷ bạc là hết trơn, không còn tiền mà phải mắc nợ mấy trăm triệu, 300-400 mà trong vòng 4 năm nó lên 1 tỷ mấy. Em đóng lời á, tại vì khi mà tiếp xúc được một tuần lễ 10 ngày mình thấy cái người này ok, tính tình được, hợp với mình, nên em nói thẳng. Tại vì em mắc nợ nhưng mà em ra đường em vẫn đẹp, vẫn sang trọng, không ai biết em mắc nợ và không ai nghĩ em nghèo. Cho dù em có nói người ta cũng không tin. 1 tháng bây giờ đóng lời 70 mấy triệu tiền lời. Trời. Em khủng hoảng đó, em nói thật sự. Rồi lúc đó ảnh sao? Thì ông nói là thì nếu vậy mắc nợ thì hai vợ chồng mình cố gắng làm kiếm tiền trả nợ chứ đâu có gì đâu em. Ông nói thôi bây giờ để 1-2 tuần nữa đi, rồi ông sẽ tìm cách ông nói chuyện với mẹ để mượn cho em đỡ 200-300 để em trả nợ. Em nói trời, anh nghĩ sao anh nghĩ sao, anh hỏi mẹ. Rồi mẹ đánh giá em nghĩ em chắc là lợi dụng này nọ nữa. Em không cho chị. Là em thương anh Hùng là vì như vậy. Từ khi em lấy anh Hùng là em phất lên luôn tới giờ. Tại vì bây giờ em đã trải qua cái khó khăn rồi em mới dám chia sẻ. Hùng, cái lúc mà Hùng nghe Chi tâm sự như vậy á thì em có nghĩ là cổ thử lòng em không, hay là thực sự là em nghĩ cổ đang bị rơi vào hoàn cảnh đó thật? Cái suy nghĩ của cá nhân em á, thì em lại nghĩ là bây giờ quá khứ ai cũng có quá khứ cả.
cái quan trọng là mình nhìn vào cái tương lai của mình. Mà tiền hay không có tiền thì từ từ mình sẽ tìm, mình làm ra. Vì bản thân lúc đó em cũng thực sự lúc đó em không giàu bằng ai, em chỉ bình thường thôi. Thì em nghĩ là thôi thì hai đứa làm, nắm tay nhau làm thì mình vẫn có thể đi lên được. Khi mà quen nhau 1 tháng, bắt đầu Khánh Chi đưa ra một cái điều kiện. Xong rồi nó không có tiền bạc, nhưng mà sao điều kiện dễ sợ luôn, không hiểu Điều kiện sao? Điều kiện sao? chắc có thể là được nước rồi rồi Được làm chân tới lên rồi. đầu đó. Được vô đồ hai bà trưng đó. Em nghĩ là nếu như yêu nhau á, thì chắc chắn là anh phải cưới em, phải kết hôn thì em mới chấp nhận, còn không là bây giờ mình cắt đứt từ bây giờ. Cho 1 tháng suy nghĩ, 1 tháng sau suy nghĩ trả lời anh đồng ý. Cho em hỏi một câu, nếu như ba mẹ anh dắt em về nhà, ba mẹ anh không đồng ý thì anh sao? Nếu ba mẹ anh không đồng ý thì anh sẽ đi theo em. Là bao nhiêu lâu? Là- Sau 2 tháng đó bao nhiêu lâu thì dắt về? Rồi khoảng 2-3 tháng nữa là về. Rồi là sau đó là đám cưới luôn. Sau đó 1 năm sau mới cưới. Rồi sau khi cưới thì hai vợ chồng có những kỷ niệm nào vui không? Không. Có không? Không. Để em kể cho nó hấp dẫn hơn. Hôm nãy giờ nó chưa nói được cái gì luôn kìa. Đi Pháp Tức á. là cái hôm đi Pháp mình vô mình check in hải quan đó chị. Hai cái passport với lại vé máy bay á thì là bà xã cầm, xếp hàng xong rồi vô cái tới mà người check in Hải quan á. hải quan á, không biết bà xính xác sao á. Ông kêu em là mở 2 bánh bao em Mở coi ra đi. coi tên cho chính xác là người tên trên vé máy bay và cái tên passport nó phải khớp với nhau thì mình mới qua được hải quan. Passport là passport bà xã, mà vé máy bay là vé máy bay của em. Check in hải quan nó không cho em qua. Ủa nhưng mà còn cái passport kia đâu? Nói chung này nè, ông kể không bởi vì ông nào không biết kể chuyện. Này nè, ghê bởi nhá. Em xứng sắc, em móc 2 bánh bao em đưa đại em không coi. Thì em cầm bánh bao cái ổng cầm bánh bao của em. Em ra trước, em xứng vô thì bên con nhỏ nó thấy nó nói trời xanh lộn cái này, cái em lấy em đổi lại. Em đổi lại là bánh bao của em thì người ta cho em qua. Tới khi ổng ra, ổng đi qua ổng vẫn cầm bánh bao đúng, nhưng mà hồi nãy nói nhỏ nó không biết làm sao nó giữ ổng lại. Tức là làm khó em mà hải quan gần nửa tiếng đồng hồ. Vậy đó hả? Với cái lý do là em không đưa đúng cái passport và cái vé máy bay. Mà em đưa lộn, em đổi lại người ta cho em qua. Mà ổng thì không. đi sau là ổng đưa đúng cái bánh bao luôn, người ta không cho ổng đi. Lạ luôn. Hiểu Ổng bị giữ nhộn nửa đó, tiếng hồi ổng ra ổng nói bà xứng xác. Tôi kêu bà nãy ha chuẩn bị Mà rõ ràng là em nói rồi là kiểm tra cái passport, cái visa và cái vé máy bay cho nó khớp đi. Em làm quản lý mà em tin nó làm chi? Em phải gom hết. Chưa đó chị, chưa. Đi qua bển xong rồi, diễn xong rồi. Cái vé máy bay á là 8:50 sáng, để em kể 8:50 sáng bay. Em nhìn là 8:50 tối. Ủa là Tối là tầm 20:50. Trời ơi. Làm hai chồng phải tốn gần 2.000. Mua là 2 cái vé. Nói rất là như kiểu là rất là đúng rồi, là chắc nịch là Như đúng rồi đó. 8:50 tối Bởi mai vì anh ơi. rồi bây giờ tiền ở nhà là nó cầm hay em cầm? Em cầm. Đúng em rồi dám đó. đưa cầm chết liền Chị đang luôn á. xua suối á, nếu mà đấy là em phải giật lại. Anh Hùng là giữ cái xác nhưng mà thẻ là em giữ với chìa khóa em giữ. Thẻ thì không bao giờ biết password. Tiền là em rút. quyết định chi tiêu là ai? Hai người Hai cùng người. đồng ý đưa ra cái quyết định chi tiêu thì mới chi. Nói nghe nè, rồi về sống với nhau á, rồi là lúc mà lòi ra cái tật xấu rồi kể nghe coi. Giờ em chỉ có xấu một cái là đói hay bị cáu. Đói lên cũng giống em. Là cái thứ hai nữa là nóng tính. Cũng nó giống em luôn vì hai đứa cực kỳ nóng tính. Khi cả hai đều nóng tính lên thì cách giải quyết cái vấn đề đó như thế nào? Một đó là giải quyết luôn vấn đề ngay lúc đó. Giải pháp thứ hai là em sẽ không nói gì em đi ra. Vợ chồng anh Chi có gì nào? Ví dụ ai mà làm lỗi cái gì đó thì cái người kia sẽ bắt là em xin lỗi anh đi hay là anh xin lỗi em đi, là mình nói xin lỗi là bỏ qua chứ không có kéo dài. Ví dụ anh đang làm việc cái gì đó, anh lớn tiếng với em, cái em nói ủa em đâu có làm gì đó, anh lớn tiếng với em, anh xin lỗi em chưa, chồng xin lỗi bà xã nha, đó là em bỏ qua. Có cái gì ví dụ mà em làm đúng, ông bắt em tiền tội trộm đó là em làm gì không đúng, em xin lỗi anh chưa, nói dạ em xin lỗi anh, là bỏ qua. Bây giờ chồng em không có giận lâu. Khoan, sao còn nữa. Hai chồng em là ở lầu 19 đúng không? Khi lên lầu mình có cái thẻ, mình dán cái thẻ vô thì mình mới ấn được cái số lầu mình lên. Hôm đó đi diễn về đồ nhiều, 3 người lận, em mới kêu là chờ xíu còn sót đồ, chờ cái thang máy để lên cùng. Xin sát sao bấm điện thoại sao không nghe em nói gì, đi lên trên nói chúc mình luôn, đồ Em phải đi nhiều để xuống sao đâu. Thì em đi. Sẵn em kể luôn đi. hay làm bèm, không thích một cái chuyện gì em nói thiệt cho anh một vấn đề đó Nói có hoài. thể nói từ hôm nay đến tháng sau vẫn nói. Mà nói hoài luôn vậy hả? Dạ. Kia vẫn nói được hay thiệt Ai luôn cũng á. vậy á, không thích cái gì là nó hoài. Nhưng rồi có bị dễ mà siêu lòng không? Như là nhẹ dạ. Nhẹ dạ, có nhẹ Có dạ không? cả Có. tin nó bị lường gạt không? Bị gạt hoài luôn. Cách đây á là có mấy tháng có một cái trang Facebook là giả dạng làm đại lý máy bay, thật sự ra là lo buôn bán với cái tiền như mình quên đi, cái mình tủi thân ngày nào cũng hay. Tự nhiên nó kêu gửi tiền trước đi, rồi nó chuyện vé máy bay cho mình cũng gửi tiền.
nghĩ là thân rồi hay sao, cái kêu gửi xa, chồng cứ gửi chuyển 15 triệu, cuối cùng nó không đưa vé gì hết. Rồi mình Giả tìm đó. hiểu ra là công ty giả, người ta Có. đưa vé rồi mình mới chuyển khoản, đúng không? Đúng rồi. Hai chồng lo lu bu làm sao biết rồi, chuyển khoản trước rồi xong khách làm giả bộ mua đồ ở shop, là nói khách bên Canada chọn quá trời đồ luôn. Cái hàng gửi tiền nó là gửi rồi nhưng mà ngày mai nhận được. Em thật sự em không nghĩ ai lường gạt, tại vì từ nhỏ lớn mình có nghèo chết bỏ, mình chưa bao giờ lường gạt ai hết. Thì kêu tụi em đó là ông anh ở nhà bị ruột thừa, nhờ chị gửi giúp cho em 10 triệu gửi cho em đi, rồi ngày mai em gửi tiền trả cho chị luôn. Ổng là ông chịu, nói không, người ta chưa kịp chuyển tiền cho mình mà, biết người ta có thật hay không, thầy bị lừa vô vé ba rồi không chịu nữa. Em nói quá, ông cũng chịu, ông bắn cho cậu 10 triệu là mất tiếp. Rồi bây giờ là chỉ có bao nhiêu tính thôi đúng không? Bao nhiêu thôi cũng đủ mệt rồi đó. Không, em phải kể là tính cho xong. Rồi bây giờ nói nè. Tới em. Em anh thấy Phi Hùng rất là hiền nha Khánh Chi. Không hiền hề. lắm, nhưng mà Tôi Chị biết ơi. một chuyện. Chị biết cái bạn này á, bà cấm tiệc bạn này mà không được cho ăn một hộp cơm. Ăn cơm là ăn đồ sợ ăn mập thôi. là hai đứa đều không ăn cơm. Nhưng gần đây chồng em là mua cơm trái, chà bông với mỡ hành á, ăn á rồi nghiện, ngày nào cũng mua một hộp bự như nè. Rồi bây giờ là em được ké Em cơm ăn cháy. ké. Em ăn Ờ. ké. Em ăn ké. Tức là cơm cháy nó có ở trong đó, nó có chà bông nè, nó có ruốc nè. có hành nè, Mỡ có hành hành nè. nè. Với lại cái nước mắm nó làm từ nó phan Ăn cái này ngọt mập dễ từ- sợ, từ chơi mật mập ong mình nữa rải cái lên kia ăn nó nữa. cay ăn nó giòn rút mà trời ơi. ngon lắm. Chết rồi. Trời đất Rồi nha. chưa Rồi. tiếp nữa. Em Em kể cho chị nuôi chó, mua 2 con bundle. Xong em nói là em nói anh nghe đừng có nuôi chó, anh nuôi mình không có thời gian mình trông nó, tội nghiệp nó thôi được mà, thôi anh thương anh cưng quá mà thôi để cho anh nuôi. Nó anh nuôi là nha, nó đái hay nó nghĩ là anh hốt nha. Em nói trước em không có làm cái việc ở đâu, ok rồi anh làm. Thời gian đầu xiên lắm, ỉa đái rồi dọn dẹp rồi xiên lắm, rồi cưng lắm. Tới 6 tháng sau chịu không nổi, bắt đầu gửi cho em dưỡng tháng em thấy nó cực của em đó, anh nuôi anh phải có trách nhiệm, em lấy về. Em lấy về em bắt nuôi để nhà xong rồi nhốt trong lòng hoài, không thôi không cho nhỏ ra. Ổng nhốt em thả cho bỏ ghế. Mà thả tao đây lại. nó ỉa nó đái ổng phốt. Có nghĩa là bây giờ á, bà đang kể tính cái tật xấu của chồng bà mà vô hình dung là bà nói tật bà xấu xấu. của bà luôn. Rồi còn tính xấu gì nữa không? Có gia trưởng, có độc đoán, có làm biếng, Nói có... chung ra là ông này rất là siêng, Ừ. rất là giỏi, cái gì cũng được hết. Chỉ có gì thôi đó. Rồi có Rồi, mong muốn ông thay đổi gì Đó. không? Nói chung ra cái vấn đề chó thì giờ em phụ chồng em luôn rồi. Rồi bây giờ Phi Hùng muốn Khánh Chi, bà xã yêu quý của mình thay đổi điều gì? Dạ em muốn giờ em giữ lời hứa với em là được rồi. Đừng có hẹn. Chuyện hẹn hò đó. Bớt hẹn. Nói chung là hai vợ chồng em á là không có gì đâu mà lấn cấn nhiều. Tụi em sống với nhau là cái gì nó bên cạnh nhau nhiều lắm. Đâm ra là như vừa là chồng vừa là một người bạn đời. Đâm ra là rất là hiểu nhau. Đương nhiên vợ chồng nào cũng không có ai hoàn hảo hết, nhưng mình cố gắng để mình sống với nhau nó vui vẻ hạnh phúc thôi. Chị đừng đánh trống lãng chị. Anh Sao? đang nói là anh mong muốn chị đừng cái có gì hẹn. kia. Bây giờ có chị Vân và anh Thuận này, em nói luôn em không thiếu anh nữa, nhưng một tuần em chỉ là một lần thôi. Chốt hạ. Cái là việc rất nhiều. Rồi còn có con nữa, chăm con, rồi chăm chó nữa, trời ơi nhiều thứ lắm. Sao được không Hùng? Hay là có mong muốn gì thêm? Tạm chấp nhận được, nhưng mà một tháng khuyến mãi cho em 2 lần. Chị nhiều khi đi du lịch cũng có tặng kèm chứ bộ. Kệ người ta xin cho đi tuần lần rưỡi. Em hứa. Rồi nha. Chúc tụi em cứ dính nhau như vậy Thôi mãi nha. cứ dính như Sam như vậy nha. Rồi, Cảm ơn chúc tụi mừng. em. Em nhát mấy chuyện đó lắm, thậm chí nắm tay hay là hôn, nụ hôn đầu đời của em cũng 1 năm mấy lần, 2 năm mới có, mà thật ra cũng là anh cưỡng ép luôn chứ em cũng sợ, em cũng không dám. Em dạ. thấy ghê tởm anh luôn. Bây giờ thì chúng ta sẽ gặp tiếp một cặp vợ chồng nữa. Và mời quý vị chúng ta dành một tràng pháo tay cùng đón chào cặp vợ chồng son thứ hai. Xin chào hai bạn. Mời hai bạn giới thiệu về mình. Dạ, em là Nguyễn Đức Phú. Em là nghề họa sĩ và em đang làm tại cho tập đoàn Vingroup. Phú này bao nhiêu tuổi rồi? Năm nay em 28. 28. Thế còn em? Dạ em tên là Thảo, em hiện tại là em nội trợ, em 27 tuổi ạ. Phú với Thảo là hai bạn quen nhau trong trường hợp nào? Dạ, tụi em quen nhau từ rất là lâu, từ hồi học cấp 3. Thì lúc đó ở xóm của em á có một bé học chung lớp với Thảo. Thì lúc đó em chỉ quen với bé đó thôi. Bé đó lại chơi thân với lại nhóm của bạn Thảo. Thì có một lần tụi em chung với nhau nói chuyện, rồi em có chơi trò bói toán với lại Thảo.
Nhưng mà lúc đó lần đầu tiên em gặp Thảo thì như thế nào? Thời điểm đó là không hề có tẩm tên gì hết. Cô bé Thảo này lúc đó là đen đen rồi mũi to to mà tóc thì xoăn xoăn, mà là lớp phó tập nên lúc nào cũng cầm cái sổ ôm kè kè người. Thế còn Thảo thì sao? Thảo nhìn thấy anh chàng này có ấn tượng về chiều cao của anh không? Dạ, tại vì cái mẫu người của em á là cao, trắng, ốm với lạnh lùng, là theo cái gu của em luôn. Thì anh này là y xì. Đúng gu. Dạ. Đúng gu luôn. Đúng gu nhưng mà lại không có thích. Ý là nhìn ảnh thì có cảm giác là nếu bây giờ mình lại mình nói với ảnh sau này ảnh là chồng mình thì ảnh có tin không ta? Tự nhiên em cái cái trực giác. Dạ. Cái trực giác em tự nhiên em nghĩ đến cái điều đó. Dạ, em cứ muốn nói câu đó gì đó nhưng mà mình nghĩ vớ vẩn không có đâu. Rồi sau đó thì làm sao mà hai đứa quen nhau được? Dạ, sau đó là tụi em không liên lạc gì hết. Ảnh ra trường là mất liên lạc luôn. Em thì em vô Sài Gòn em học, còn ảnh thì học cao đẳng ở quê. Rồi Tết 2010 á là em đang buồn người yêu của em lúc đó. Thế là em cùng gia đình em đi chùa. Đang đi cùng gia đình thì nghe đứa em của em kêu hello người nước ngoài kìa. Cái em nhìn qua em thấy ảnh. Hồi đó ảnh cao, ảnh ốm, ảnh làm người mẫu, ảnh sửa soạn bản thân ảnh ghê lắm, nhìn ảnh giống Tây thiệt. Xong cái em nhìn nó, ủa sao cái anh này quen ta. Xong em cố tình em đi em lạng coi để coi ảnh có nhận ra mình không. Xong kiểu nhận ra bắt chuyện rồi xong lấy số điện thoại. Rồi khi có điện thoại thì sau đó là ai chủ động coi như nhắn tin liên hệ nhiều nhất? Dạ, em chủ động. Mà cũng lâu lắm, 6 tháng sau thì mới bắt đầu liên lạc. Em thất tình em định xóa hết trên bạ luôn. Em xóa tự nhiên tới cái tên của ảnh cái khựng lại không xóa nữa. Xong mới tự nhiên cái hỏi là anh có còn xài cái số này không, phải anh Phú không? Cái ảnh nhắn lại. Thế là nói chuyện vậy luôn. Là duyên đó em, tự nhiên tới chỗ đó cái ai chặn mình lại liền á. Tơ Bà Nguyệt á. Lúc đó giờ em là học văn. Mà cũng là học sinh giỏi của bên văn đó, nói chuyện câu cú rất là hay. Rồi em thì dân vẽ, nó thích mấy cái chuyện mà văn vẽ hay lắm. Nói chuyện qua nói chuyện lại thấy hợp. Nhưng mà hồi đó em không có tình cảm với ảnh nhiều. Em chưa có. Tính ra quen nhau mấy năm em mới sâu đậm với ảnh á. Vậy đó hả? Có nghĩa là em đặt quá nhiều niềm tin vào cái mối tình thời đại học của em á. Nên sau khi chia tay gần như là em bị trầm cảm luôn. Xong rồi có ảnh thì ảnh nói anh yêu mình đồ vậy thì mình biết vậy thôi chứ mình không có muốn dính vô. Xong mà anh này cũng hay lắm, lừa dối. Em cứ ngợi nghi nhớ từ người yêu cũ thì nếu em chưa thể quên, anh sẵn sàng, anh chờ, anh sẽ luôn luôn bên cạnh em. Cuối cùng có tầm gần 1 năm như vậy á thì mới bắt đầu ảnh thấy mình hơi lung lay rồi. Xong nắm chặt tay, bây giờ anh không thể chờ được nữa, em phải trả lời anh đi, anh không thể chấp nhận cái tình yêu thế này rồi ép em phải trả lời liền vậy đó. Thế là em khóc quá trời, tự nhiên đùng một cái bắt mình trả lời. Thế là em ngồi em khóc trước mặt ba mẹ em á. Ba má giờ con phải làm sao, ấy là người cũ con chưa quên được mà bắt đầu vậy đây thì con thấy có lỗi quá. Xong ba má nói là khuyên là nên chọn ảnh, tại chọn người trước thì thấy mình khổ quá. Thế là em bắt đầu tình cảm với ảnh, nhưng mà ban đầu là em phải công nhận là ảnh vị tha với em nhiều. Nhưng mà lúc đó là em là đang ở đâu? Lúc đó là em đã vô Sài Gòn. Lúc quen nhau là ảnh vô Sài Gòn, mà hồi đó là ảnh quỳ ba mẹ xin ba mẹ vô luôn á. Tại vì ba mẹ đâu có muốn con cái đi xe ảnh con một, ba mẹ cưng lắm. Vô là góp tiền mua được chiếc xe đạp, mà xe đạp cà tàng nữa đó. Mỗi lần chở em đi là cái mông em trượt qua trượt lại, ngồi không được luôn á. Muốn mặc đồ đẹp đi hẹn hò cũng không dám mặc nữa, tại vì ngồi đâu có được đâu. Rồi hẹn hò là mua một bịch bánh tráng trộn 5.000 trước cổng trường sư phạm đó. Xong ra công viên Tao Đàn ngồi nói chuyện hết buổi rồi đó. Ăn cơm là mua hộp cơm 10.000, 2 đứa ăn đâu có đủ no. Thế là phải mua thêm 2.000 cơm thêm với 3.000 đồ ăn, thành hộp cơm 15.000. Xong rồi đạp ra bờ kè ngay dưới cầu Nguyễn Văn Cừ á, ngồi múc ăn ngon em, ngon no. Rồi treo nhẫn cỏ rồi cho nhau như kiểu phim Hàn vậy đó. Nhưng mà đẹp quá đúng không? Nhưng mà cái thời gian đó là kéo dài bao lâu? Dạ tính ra là tới khi em ra trường luôn á chứ. Có bao giờ vì cái hoàn cảnh mình nó khó khăn quá như vậy mà tụi em có ý định là chia tay nhau hoặc là cãi nhau tới mức mà phải chia tay? Dạ có thời điểm mà vì cái hoàn cảnh công việc mà em cảm thấy là sức ép luôn. Cái cảm giác như là mịt mù về tương lai, không biết là định hình tương lai công việc mình thế nào, liệu mình có thể lo nổi cho cuộc sống bản thân, rồi sau này là thêm vợ mình hay không. Em chưa bao giờ nghĩ tới chuyện chia tay vì ảnh nghèo hết á. Bởi vì em nhìn vô con người này, em tin là một ngày nào đó ảnh phải biết cách biến chiếc xe đạp này thành chiếc xe hơi. Em không quan trọng chuyện đó. Nhưng mà vấn đề là cái tính cách của ảnh. Bởi vì ảnh là con một trong gia đình á, nên ảnh được cưng chiều rất là nhiều, mọi thứ là giống như được bao bọc hết, cho nên gọi là biết mình chứ không biết người ta. Rồi còn thích thể hiện ta đây nữa, kiểu như mình quen mình là trung tâm vũ trụ rồi, yêu em rồi mới đầu cưng chiều em lắm, xong đi ra ngoài với bạn bè, nghe bạn bè xúi là trời mày mới quen nó mà mày thương nó cỡ này, sau này cưới xong nó leo lên đầu mày á. Đi nhậu vẽ vậy, xong đi nhậu xỉn với bạn bè lên để lấy tinh thần về
phòng trọ, quậy em, quậy mấy chị phòng trọ rồi nữa, hầm hố đập tường này nọ. Cô tưởng tôi sợ cô hả, này nọ thế này thế kia. Em nghĩ ủa mới yêu nhau thôi, vậy là mình cũng không ép ảnh yêu mình mà ảnh cư xử như là không được rồi. Thế là ảnh đang lỉa anh say, anh nói câu nào em tát câu đó, nói câu này em tát câu đó, em tát lại, anh đang xỉn như là anh tỉnh luôn. Anh tỉnh xong anh nhận ra là sai quá sai. Xong cuối cùng ân hận vì cố xin lỗi hứa hẹn quá trời luôn, kiểu vậy đó. Vậy đó hả? Hai em là cưới nhau được bao lâu rồi? Dạ được 3 năm 2 tháng, gần 2 tháng á. Bây giờ là các em là có mấy bé rồi? Trời ơi, Thì vậy có là một bé. quen nhau Dạ, lâu có lắm một rồi chứ. bé ạ. 5 năm quen nhau, rồi 3 năm lấy nhau. Nhưng mà là hai em có giữ tinh khôi cho đến ngày cưới không? Dạ, Có. Hả Phú? Dạ có chứ. Như Giữ vậy tới là ngày chắc cuối luôn á hả? Giữ đến Mém lúc mém. mà mém đó coi như là gia đình đồng ý rồi thì trên danh nghĩa giấy tờ đã là vợ Trên giấy chồng tờ- rồi á. dạ. Thì mới nói, tại vì em nhát mấy chuyện đó lắm, thậm chí nắm tay hay là hôn, nụ hôn đầu đời của em cũng 1 năm mấy, gần 2 năm mới có, mà thật ra cũng là anh cưỡng ép luôn chứ em cũng sợ, em cũng không dám. Nhát là nhát thì sao? giờ em là kiểu là cái thời điểm đó là 20 tuổi đầu mà chưa biết gì về sex. Trong lúc đó thì em là lớn rồi mà em là con trai nữa thì cái chuyện mà trong cái điện thoại có phim sex thì là cái chuyện mà điều bình thường. Em thấy ghê tởm anh luôn. Em vô tình em phát hiện trong máy của ảnh có cái tên phim đó. Em sốc quá luôn, em mất hồn, em đạp về phòng trọ, em kể với mấy chị trong phòng trọ của em mà trời ơi, thấy trong điện thoại anh có cái đó nó ghê quá đi, Họ giận. Xong em bị phòng trọ của em nói một tăng luôn, ủa chị này chị nhiêu tuổi rồi? Mấy bé học trong phòng trọ em là khoa tâm lý rồi nhiều lắm nói. Xong thế là em tự trút quê luôn. Tối đó em lén một mình em bật laptop lên, em tìm hiểu theo lời mà mấy em chỉ. Em tìm hiểu xem trúng cái trang mà nó bị virus, nó đưa ngay cái chỗ mà nó không nên đưa. Đưa cái máy tính, thế là em phải khều cái chị học công nghệ thông tin trong phòng em dạy, chị ơi chị sửa máy giùm em đi, máy em hư rồi, chị mắt nhắm mắt mở, chị nhìn vô màn hình chị thấy, trời ơi chị cười mà em nhục luôn. Còn bây giờ còn nhát. Giờ thì không còn nhát nữa nhưng mà giờ em muốn đòi cũng khó. Sao vậy? Tại lúc nào là liên tục mệt, chăm con rồi công việc này việc kia, tại vợ em chăm con nó hơi kỹ quá. Bao nhiêu trung bình tháng đó là số mấy? Thôi anh đừng dùng Tháng là chưa đủ, đơn tháng vị yếu tố tháng này chưa năm đủ. đi. Cái gì tính ra tính theo là- tỷ lệ năm hả chứ không phải tháng nữa hả? tính ra là Năm khoảng số mấy? 3 năm rồi thì khoảng cỡ 2 lần á. Cái gì? 3 năm hả? Sao mày không té ghế đi? 3 năm 2 lần kìa. Sao 3 năm 2 lần là sao? Tính là 3 năm đổ lại đây nè. Tức là lúc mà trước khi có con á là cũng tích cực lắm, tại vì muốn có con. Khi có con được rồi là bắt đầu em ngồi em lo giữ em bé của em thôi. Mà hiện tại là vợ chồng em chưa có nhà, là hiện tại vẫn ở thuê thôi, mà cái phòng trọ thì nó hơi nhỏ, cả 3 người cùng ngủ. Con em ảnh là hơi nhạy tai, cái cục cửa tí là nó chở mình, cục cửa tí chở mình. Có nhiều lúc là chuẩn bị rồi đó, chuẩn bị 15 trận rồi chứ, cái này vô ngay nó nhìn qua, nó đang quay nó nhìn rồi thôi xong hai vợ chồng lăn ra dễ mà ngủ luôn. Bây giờ chị hỏi em nè, em tồn tại, em sinh tồn làm sao trong 3 năm đó em nói nghe. Có thấy em thiệt thòi quá Phú ơi. Là mới đầu thì cũng hơi khó thiệt, đúng là nó hơi khó tìm giải quyết. Em tìm đến công việc rồi em là làm ngập đầu trong công việc đó, qua cái chuyện đó giờ là nhu cầu không cần nhiều nữa. Chết rồi, có khi Không nào được mà đâu. một ngày nào đó chị gặp em, chị thấy em ngồi dưới gốc cây bồ đề á. Cái đầu bây giờ cũng gần hết tóc rồi đó. Có bao giờ em nghĩ trong đầu em là ủa rồi mình như vậy, rồi ông xã mình sẽ phải làm sao? Em có hiểu được, ví dụ như ông xã em là cao to nè, rồi ông phải có nhu cầu chứ. Rồi những lúc có bao giờ em nghĩ là như vậy thì chồng mình sẽ đi đâu làm gì? Dạ ảnh đi đâu làm gì em biết hết. Ngày đó chồng em có công việc gì hay là muốn làm gì thôi em nhìn vô mắt là em đã biết rồi. Không còn chồng em nói nên chồng em không có dám giấu em cái gì hết trơn. Có nghĩa là chồng em không được quyền đi ăn phở luôn. Dạ. Rồi nó làm gì nó sống ta? Ôi trời. Em nghĩ là tới khi con em nó lớn hơn chút sẽ đỡ hơn. Nói chung em bị lậm con em quá hay sao á, dẫn tới Không, vậy. đó là một số những cái lý do thôi. Dạ. Em phải giải tỏa cái này. Em phải nhớ là cái người chồng của em là cái người đi với em suốt cuộc đời này, thì em phải nghĩ đến cảm xúc và cảm giác của người ta nữa. Và thậm chí là nếu như ảnh không được thường xuyên trong những cái chuyện như vậy thì nó sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe. Cái điều này nó sẽ rất nguy hiểm cho cái hạnh phúc gia đình sau này. Có thể là vì anh chưa gặp một người nào đó, nhưng mà nếu như em tiếp tục mà không như vậy với ảnh, mà anh lỡ anh gặp một cái người nào đó mà anh cảm thấy là anh hợp, là xong đó, là coi như khỏi Đó. cảm luôn á. Đó rất là Hiểu nguy chị hiểm đó không? nghe Thảo. Hiểu chị không Thảo? Dạ. Cái cặp này chắc phải bỏ cái vụ mà khơi tật xấu đi. Ừ, Mà nghe. bây giờ là cái mong muốn thay đổi của em á, em mong vợ thay đổi đi.
Thực ra thì trước đây em có suy nghĩ nhiều về việc vợ em thay đổi. Rồi nhiều lúc mà cãi lộn, hai vợ chồng cãi nhau á, cũng vì cái việc đó. Vợ em tính hay ràm lắm, ràm kinh khủng luôn á. Càm ràm á hả? Càm ràm á. Có nghĩa là tật xấu của ấy là càm ràm. Ừ. Mày có mong muốn của ấy thay đổi càm ràm không? Trước đây thì có, nhưng mà sau này nghĩ lại rồi mọi thứ mà em có được như bây giờ cũng nhờ cô ấy ngày nào cũng ràm. Nó thật ra nếu mà cô ấy ngày nào cũng không ràm thì em vẫn là con người ngày xưa đó. Nó không có thay đổi nữa bây giờ. Đến một lúc như bây giờ thì em lại không muốn cô ấy thay đổi nhiều nữa. Cô ấy vậy cứ là đúng cô không? ấy. Đúng rồi. Con Rồi bây giờ tới Thảo nè. Dạ, ít ở dơ hơn chút, đỡ vô tâm hơn chút. Có nghĩa là ở dơ và vô tâm mà nè. Đó, tật xấu đó. Với lại cái gọi là trưởng thành và có trách nhiệm hơn một tí á. Có nghĩa là thật ra nói thì tệ thì cũng không quá tệ, tại tới thời điểm này em thấy anh thay đổi nhiều lắm rồi, biết phụ em nhiều rồi, nhưng mà làm gì cũng phải có tâm một tí á. Em cảm giác như làm việc gì mà mình không thích là kiểu làm nửa vời, làm kiểu đối phó á. Hay là ích kỷ cảm xúc bản thân chẳng hạn. Ví dụ như là vợ chồng cãi nhau, giận em là chuyện giận, nhưng mà đối với con cái nhiều khi vì giận em mà em đang ẵm con hay con đang chơi với em, anh cũng thờ ơ với con luôn. Giận mình mà thờ ơ với con, cái đó là cái mà hơi bị đau đớn đó nha. Cái đó là nói thiệt luôn. Chẳng hạn có những ông chồng ông giận vợ thiệt, nhưng mà với con là ông nhưng mà bây giờ vợ em đã có cái suy nghĩ là trong khi vợ em bế con em mà vì em giận vợ em mà không thèm đụng tới con mà lạnh nhạt với con luôn, là cái đó là tủi thân dữ lắm á. Thật Em ra hiểu chính vì không? những cái đó là ảnh hưởng đến tâm lý nữa. Hy vọng là các em sẽ có sự thay đổi ha, và lúc nào cũng hiểu nhau và mãi mãi hạnh phúc nghe. Cảm ơn. Và bây giờ sẽ là phần kiểm tra hiểu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có 4 phần quà như sau. Trước tiên đó chính là một bộ sản phẩm Sâm Nhung bổ thận Trung ương 3 trị chứng thận hư, thận yếu. Sâm Nhung bổ thận Trung ương 3 là sự kết hợp của nhân sâm cao ban long, nhung hưu và hơn 20 loại dược liệu khác. Và món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm kiều sắc của Trung ương 3 giúp tăng cường nội tiết tố nữ, hỗ trợ làm giảm các triệu chứng của thời kỳ tiền mãn kinh như bốc hỏa, nám sạm da, suy giảm chức năng sinh lý nữ. Và món quà thứ ba đó chính là tổ yến chân đường phèn và nước yến nhân sâm của Yến Sào Sông Yến, có tác dụng bồi bổ cơ thể, tăng cường sức đề kháng, hỗ trợ miễn dịch và làm chậm quá trình lão hóa. Sản phẩm của Yến Sào Sông Yến, thương hiệu vì sức khỏe. Và món quà thứ tư đó chính là một voucher làm đẹp trị giá 5 triệu đồng được làm đẹp tại Ngọc Beauty, số 152 Bùi Đình Túy, phường 12, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh, nơi điều trị mụn và nám hiệu quả bằng phương pháp Tây và Đông y. Ngoài voucher làm đẹp trị giá 5 triệu đồng còn dính được một miếng cước chùi nồi. Trước khi đó là mình phải trải qua cái gọi là gì, kiểm tra hiểu Hiểu ý ý. nè. Bây giờ mời các cặp lưng lại. đâu lưng lại nè. Rồi nghe kỹ câu hỏi nha. Vợ chồng bạn thích đi du lịch ở đâu nhất? Vợ chồng Lâm Khánh Chi thích đi du lịch đâu nhất? Thái Lan. Rồi bên đây. Phú và Thảo thích đi du lịch ở đâu nhất? Trung Quốc. Đi đâu cũng thích, có chữ Trung Quốc luôn. Nhưng mà bên đây được cái thời gian nè. Đúng này, nhanh hơn. Cho nên bên này sẽ được ưu tiên chọn một Chọn trong 4 một. màu sắc này. Rồi chọn đi. Sao có hỏi ý không? Hỏi ý không sao? Xong xong rồi gì anh? Gì? Màu hồng. Cho tiệp với cái đầm. Ông sợ tới màu hồng thì mình phải theo ổng thôi. Rồi, cặp vợ chồng của Thảo và Phú chọn màu gì? Màu vàng. Màu vàng. Như vậy chị màu vàng. Mất màu vàng đúng Chị không? màu xanh đi. Rồi em màu đỏ. Thuận và chị Vân mở trước. Đếm nào. 1, 2, 3. Wow. Mời Lâm Khánh Chi và cặp vợ chồng Thảo Phú chuẩn bị. Đếm nào. 1, 2, 3. Mở. Chúc mừng cặp vợ chồng Thảo Phú đã nhận được phần quà. Đó chính là bộ sản phẩm tổ yến chân đường phèn và nước yến nhân sâm của Yến Sào Sông Yến. Bây giờ Lâm Khánh Chi có muốn đổi quà này với ai không? Ví dụ như đổi với Hồng Vân. Cái này là hên nè. Cái Này là cái hên thực đó, sự- Lâm cái Khánh này Chi. là- Cái này ngoài cái này ra ha, cái này là hên. Cái này á là vừa là yêu nhau nè, không bao giờ xa nhau nè, mà lại con cái đề huề đồ này kia nọ là cái này. Đó, Là cái theo cặp Thuận rất là nghĩ thích cái này. nên đổi. Nên đổi. Nên nổi hả? Tùy em quyết định. Rồi em nghe lời chị Vân là đàn chị đi trước, nhiều kinh nghiệm năm nay em sẽ theo chị Vân đó. Thế là đổi luôn đó. Rồi đề nghị hai bên đổi chỗ cho đổi nhau. nè. Đổi đi. Như vậy là chúc mừng Lâm Khánh Chi đã nhận được một phần quà, đó chính là một voucher trị giá 5 triệu đồng được sử dụng tại Ngọc Beauty. Và kèm theo món quà voucher đó chính là một món quà hết sức đặc biệt của chương trình, đó chính là miếng cước chùi nồi. Kính thưa quý vị, đến đây thì thời lượng phát sóng dành cho chương trình Vợ chồng son của tuần này đã hết.
thay mặt những người thực hiện chương trình Vợ Chồng Son, chúng tôi hân hạnh cảm ơn nhãn hàng Sâm Nhung Bổ Thận Trung ương 3 trị chứng thận hư, thận yếu đã đồng hành cùng với chúng tôi. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22 giờ trên kênh H. Mở đèn một lần, vô kịch thì tắt đèn, bật đèn, nghỉ giữa chừng. Thời điểm tới tiếp tục rất thính nhiệt tình ở đó. Và chắc chắn chúng ta sẽ gặp lại nhau vào tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22 giờ trên kênh HTV7 với chương trình Vợ Chồng Son.